con trai riêng của nghệ sĩ Hồng Vân lần đầu tâm sự về cha dượng Lê Tuấn Anh. Con trai của nghệ sĩ Hồng Vân tên là Nguyễn Hoàng Khôi Nguyên, sinh năm 1997, là con trai thứ hai của nghệ sĩ Hồng Vân và chồng cũ. Cậu bạn sở hữu vẻ ngoài điển trai cùng chiều cao 1m8. Từ nhỏ Khôi Nguyên đã sang Mỹ học với chị gái, nhờ vậy nên chàng trai trẻ rèn được tính tự lập từ sớm. Khi có thời gian rảnh, Khôi Nguyên dành thời gian để về thăm gia đình tại Việt Nam. Dù không có chung dòng máu, nhưng Khôi Nguyên và chị gái đầu đều xem bố Lê Tuấn Anh là thần tượng. Cả hai rất nghe lời và yêu thương bố mẹ. Mới đây, tối ngày 21 tháng 3, Hồng Vân lên sóng cùng con trai Khôi Nguyên, tên thường gọi là Jeffy, trong tập 12 hát cùng mẹ yêu với chủ đề Cha niềm tự hào. Tiết mục 33 của hai mẹ con Hồng Vân khiến khán giả rơi nước mắt, không chỉ vì giọng hát ngọt ngào của nữ nghệ sĩ gạo cội, mà còn vì những tâm sự của Jeffy dành cho cha dượng Lê Tuấn Anh. Con trai riêng của Hồng Vân khiến khán giả bất ngờ khi dành những lời cảm ơn xúc động cho cha dượng vì đã hết lòng săn sóc và luôn dõi theo anh. Jeffy chia sẻ về việc ngày nhỏ còn rất nhút nhát, không dám bơi. Cha Lê Tuấn Anh đã kỳ công dạy cho cậu, đưa cậu ra giữa hồ và đứng ở khoảng cách đủ gần để quan sát giúp cậu yên tâm. Lê Tuấn Anh cũng là người truyền cảm hứng sống cho Jeffy, động viên cậu theo đuổi giấc mơ nghệ thuật. Jeffy tâm sự, bây giờ con tự trải nghiệm, tự đối diện với cuộc sống mít có cha ở đó hơn. Nhưng con biết lúc nào cha cũng dõi theo con. Con muốn gửi lời cảm ơn cha vì sự săn sóc và dõi theo thầm lặng của cha. Nhờ có cha mà con mới có được ngày hôm nay, cảm ơn cha. Được biết Jeffy là con trai riêng của nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân với người chồng đầu. Sau khi ly hôn, Hồng Vân tái hôn với mối tình thời sinh viên của mình là diễn viên điện ảnh Lê Tuấn Anh. Tuấn Anh đã hy sinh sự nghiệp, chuyển hướng sang kinh doanh để người vợ tài hoa được toàn tâm toàn ý với sân khấu. Hồng Vân luôn nhiều lần dành cho Tuấn Anh những lời cảm ơn sâu sắc vì tình yêu vĩ đại và bao dung của anh, cũng như tình yêu mà anh dành cho hai người con riêng của vợ.